dưng thì mình vừa cùng cả nhà tôi xong bức tranh một chiếc quần jean này. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi video bức tranh của mình. Xin chào và gặp lại. Chết, em bé ơi cái kinh chứ. Lại học được câu của cái hạng rồi. Nhưng mà đứa nào mình nhổ kêu là em bé hết. Đúng. Trước tao nhắn tin cho thằng cô Long. Cái gì cơ? Hôm trước tao nhắn tin cho thằng Long, người ta cũng nhắn tin là ok bé. Giờ tao mới nhớ ra. Tao bị nhiễu cái câu lọ nên là tao nhắn tin là ok bé. Nhưng mà chị thấy dễ thương mà. Tất cả đều là em bé. Và vừa rồi mình vừa tô xong một đám mây có mi dài như này, cảm ơn lại tin rồi. Tôi tranh của mình xin chào và hẹn gặp lại. Mình nhớ xanh mượt đi. Hả em? Bình xịt thì trái tim. Xin chào tất cả mọi người, chào mọi người đã đến với kênh bức tranh của mình. Cũng là ngày nhạc của mình tô bức tranh đấy là một cái nồi súp như này nhé. Thì trái tim và sau đây thì mọi người cùng tô bức tranh này cùng với mình nhé. Bây giờ mình đã hoàn thành xong bức tranh như này rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi hết video và hẹn gặp lại mọi người trong các video bức tranh tiếp theo của mình. Xin chào và hẹn gặp lại. Thì có chút ăn uống sủi cảo tôm thịt của bọn xanh nhé. Chào tất cả mọi người đã đến với kênh bức tranh của mình. Và hôm nay chúng ta sẽ tìm tô màu hồng của đây có hình chiếc cỏ bồ lá bên trên như này nhé. Mình đã hoàn thành xong bức tranh rồi. Cảm ơn mọi người đã xem video nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.